ngủ đi. Chồng chưa ngủ hả? Đây, sắp xong rồi đây. Họ tên đêm hôm được phải làm. Khổ gì, chẳng mấy khi có gió mà cày. Cày này cày cả đời. Mình phải chuẩn bị đầy đủ để chờ đón cái ông danh con. Danh con á? Ừ. Luôn nhá. Ê! Thôi. Anh vừa bảo luôn mà. Mai phải đúng sớm thôi. Ok danh bố. Thôi mẹ đi ngủ đây. Yêu danh bố. Yêu. Mai nhá. Mai như tôi.